cái cảnh này nè. Bây giờ mà tìm được cái hồ ao ở dưới quê cũng hơi bị khó. Thì ta đã lấp đầy, lấp đất để cho nó thành cất nhà hết rồi. Đó, trong ao có mấy bạn vịt đang bơi đó. Đó. Cái cảnh này nè. Bây giờ mà tìm được cái hồ ao ở dưới quê cũng hơi bị khó. Thì ta đã lấp đầy, lấp đất để cho nó thành cất nhà hết rồi. Đó, trong ao có mấy bạn vịt đang bơi đó. Đó. À, 3 con, 4 con, 5, 6 con. Vịt này vịt sim. Cảnh thanh bình quá. Thanh bình quá. Nguyên đàn bơi. Đúng rồi. Khó có gặp cảnh này ở dưới quê đâu. Vòng lại nữa mà. Cảnh này thấy yên bình rồi. Nước thì lăn tăn. Vịt thì bơi xíu xính nhau. Rất thanh bình. Chim thì hót. Méo vòn.